Cái khỉ à. Khỉ ngồi rồi. Vượn cáo ha. Cân nặng từ 2,3 đến 3,5 kg, có đuôi dài hơn thân, có các vòng đen và trắng xen kẽ nhau. Chỉ có ở Madagascar, sống ở rừng ven sông đến các vùng rừng cây bụi. Thức ăn là loài ăn tạp, mang thai 4 đến 4 tháng rưỡi, mỗi lứa sinh 1 đến 2 con ha. Đó, con vượn cáo ha. Cái đuôi của nó thả xuống này. Đó, mình thả xuống dài ha. Đó, đuôi của nó đúng là dài luôn á, lông đẹp thôi. Nó nằm chóc ngóc luôn đó, cho ăn rau xà lách xanh. Thả rau xà lách cho nó. Con mình đó hả ta? Chắc có nhiều lắm mà sự trốn mất hết rồi. Đuôi thả lòng thòng nằm dài ra xuống á.